Bộ Tư pháp Italy gần đây lật lại một vụ án hiếp dâm ở thành phố Ancona, Italy và tiến hành điều tra kỹ về phán quyết của tòa phúc thẩm thời điểm đó, khi cho rằng người phụ nữ bị tấn công quá xấu nên không khiến các bị cáo để ý và càng không thể trở thành một nạn nhân bị xâm hại tình dục. Phán quyết này đã gây ra sự phẫn nộ của người dân đất nước này, dẫn đến một cuộc biểu tình diễn ra hôm thứ Hai ngày 11 tháng 3 bên ngoài tòa án Ancona. Những người biểu tình liên tục hét lên thật đáng xấu hổ và giơ cao những tấm bảng thể hiện sự phản đối của mình đối với phán quyết. Được biết, phán quyết này đưa ra vào năm 2017 bởi một hội đồng xét xử toàn nữ, nhưng lý do thật sự phía sau chỉ được công khai khi tòa án cấp cao của Italy ra lệnh bãi bỏ và xem xét lại nó vào ngày 5 tháng 3 gần đây. Hai người đàn ông Beju ban đầu bị kết án đã tham gia vào một vụ cưỡng hiếp năm 2015, xâm hại tình dục một phụ nữ Beju ở Ancona. Các bác sĩ nói rằng thông những vết thương có thể xác định được cô bị cưỡng hiếp và có mức độ cao thuốc an thần benzodiazepine trong máu. Phía luật sư của nạn nhân cũng lên tiếng khẳng định người phụ nữ này đã bị chuốt thuốc và cưỡng bức sau một lớp học buổi tối. Mặc dù trong phiên tòa sơ thẩm năm 2016, các bị cáo đã bị kết án tù vì tội danh của mình. Tuy nhiên, đến năm 2017, tòa phúc thẩm ở Ancona lật lại bản án. Theo đó, sau khi xem một bức ảnh của nạn nhân, các nữ thẩm phán được cho là đã đồng ý với hai người đàn ông bị cáo buộc hiếp dâm, rằng nạn nhân trông quá nam tính. Điều này khiến họ không thấy hứng thú với cô và sẽ không nảy ra ý định phạm tội. Thậm chí, một trong số các bị cáo không thích nạn nhân tới mức lưu số điện thoại của cô trong danh bạ là Viking tự dùng để ám chỉ những người phụ nữ có vẻ bề ngoài trông giống đàn ông. Đây là vụ án thứ hai làm tạo ra nhiều chỉ trích trong những tuần gần đây ở Italy, nơi các vụ bạo lực tình dục và giết người mà nạn nhân là phụ nữ thường xuyên trở thành các tin tức